Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 8, sau khi gọi Hoắc Vũ Hạo cùng Vương Đông tới, Mã Tiểu Đào đã liền dùng sức mạnh của mình ép hai người phải nói ra sự thật. Có thể nói, dưới sức ép của Mã Tiểu Đào, Vũ Hạo và Vương Đông đã phải chịu đựng những thống khổ vô cùng khủng khiếp và rốt cuộc hai người cũng không chịu nổi nữa. Sau lưng Vương Đông, hai cánh dang rộng, chỉ trong tích tắc đã liền kéo Vũ Hạo lùi lại. Ở bên cạnh, Vũ Hạo cũng liền phóng ra tinh thần tham chắc tiến hành phụ trợ. Chưa hết, từ trong mắt anh ấy, một đòn công kích linh hồn đã liền phóng ra. Trong khoảnh khắc va chạm, Mã Tiểu Đào liền bị choáng váng phải lui về phía sau. Nhân cơ hội đó, ám khí trên tay Vũ Hạo cũng liền bắn ra. Tuy nhiên, nó chưa tới người, Mã Tiểu Đào đã liền dùng ra năng lượng nóng cháy ngăn cản hoàn toàn ám khí đang lao tới. Sau đó, chỉ trong nháy mắt, nàng đã đuổi kịp Vương Đông cùng Hoắc Vũ Hạo. Đồng thời, Mã Tiểu Đào cũng liền dùng ra biển lửa bao quanh hai người bọn họ. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo cùng Vương Đông thống khổ, thế nhưng bất chợt, Mã Tiểu Đào lại đột nhiên thu hồi võ hồn. Nhìn hai đứa nhóc trước mắt, nàng hiểu rõ có lẽ chuyện lúc trước chỉ là trùng hợp, không phải do hai tên này. Bởi vậy, nàng đã liền nói hai người rời đi. Thế thế, Vương Đông cáu gắt liền mắng lại. Thế nhưng, Hoắc Vũ Hạo lại hiểu chuyện, bởi vậy anh ấy đã liền dắt theo Vương Đông chạy đi. Đến khi chạy về phòng, hai người mới thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên, sau khi trở về, hai người đã liền phải tính toán ngay, ngày mai xem nói với Tiêu Tiêu thế nào. Và theo như Hoắc Vũ Hạo suy tính, nếu như bịa ra một cái lý do hợp lý, có lẽ sẽ tạm qua mắt được cô nhóc kia. Bởi vậy, hai người đã quyết định sẽ giấu kín chuyện vừa xảy ra và không cho Tiêu Tiêu biết. Thời gian trôi qua, sáng hôm sau, hai người lại tiếp tục đến nơi khảo hạch. Đúng như dự đoán, vừa khi hai người đi tới, thấy sắc mặt Vũ Hạo và Vương Đông ủ rũ, Tiêu Tiêu đã nhanh nhảu cất lời nói: "Hai người các ngươi sao thế? Có phải hôm qua vị tỷ tỷ kia gây khó cho các người đúng không?" "Tất nhiên là không, tỷ tỷ kia chỉ hỏi bọn ta một số chuyện, đi thôi." Dứt lời, rất nhanh cả ba người cũng liền tiến vào bên trong. Ở trước sân đấu, một vị lão sư đã liền giải thích cho ba người quy luật của vòng tiếp theo. Và lần này, đối thủ của đội Hoắc Vũ Hạo sẽ là đội của Hoàng Sở Thiên, tân sinh thấp ban. Ở trong phòng, từng người bước lên, chứng kiến đối thủ có hai cô gái có mái tóc xanh giống nhau y đúc, ba người có chút giật mình. Tuy vậy, họ cũng không có chút nào sợ hãi. Thời gian trôi qua, ba người rất nhanh đã tiến ra ngoài sân đấu. Nhất thời, ở vị trí trung tâm, tất cả đã liền xô ra hồn hoàn cùng với vũ hồn của mình. Đầu tiên là Hoắc Vũ Hạo, vũ hồn linh mâu hiển lộ, kế tiếp là Tiêu Tiêu, trấn hồn đỉnh đã liền bành trướng, cuối cùng là Vương Đông, đôi cánh mỹ lệ hiện ra. Còn ở phía bên kia, sau khi Hoàng Sở Thiên phóng thích vũ hồn phòng ngự khiến cơ thể hắn bành trướng, hai chị em Lam Lạc Lạc và Lam Tố Tố đồng thời khẽ động, hồn hoàn hiện ra, ngay lập tức mái tóc liền dài ra phất phơ trong gió. Chỉ trong giây lát, mái tóc dài kia đã liền hướng về phía ba người Hoắc Vũ Hạo. Thấy vậy, ba người Vũ Hạo đều giật mình, bởi vì đây là lần đầu tiên ba người họ gặp phải đối phương có lưỡng hoàn. Tuy nhiên, nhanh chóng ổn định lại, cả ba cũng liền hành động. Ngay lập tức phóng ra tinh thần tham chắc, Vũ Hạo liền tiến hành phụ trợ. Ở bên cạnh, Vương Đông cũng liền lao lên. Phía đối diện, Hoàng Sở Thiên gầm nhẹ, thân hình khẽ động, hắn ta liền bước nhanh ra đón đánh Vương Đông. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây rung động. Còn hai người, họ cũng liền bị chấn bay lùi lại. Tuy nhiên, ngay khi Hoàng Sở Thiên chân vừa chạm đất, hắn ta đã lập tức lao đến tiếp tục truy kích. Ở phía sau, mái tóc dài cũng liền lao theo. Thế vậy, Tiêu Tiêu liền hành động, tam sinh trấn hồn đỉnh tung ra, chỉ trong giây lát, nó đã chắn trước người Vương Đông, chấn bay Hoàng Sở Thiên. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là hết sức quyết liệt, mặc dù Vương Đông được hai đồng đội tiến hành phụ trợ, thế nhưng nàng vẫn bị mái tóc kia cuốn lấy. Chính vì thế, nàng đã gặp phải nguy hiểm rất lớn. Thậm chí sau đó, hai chị em sinh đôi là Tố Tố và Lạc Lạc còn sử dụng ra võ hồn dung hợp kỹ. Bởi vậy, tình thế của ba người là vô cùng nguy hiểm. Rất may đến cuối cùng, Vũ Hạo dùng ra linh hồn trùng kích và vỡ dung hợp kỹ. Nhân cơ hội đó, Vương Đông đã liền lao lên đánh bại Hoàng Sở Thiên để giành chiến thắng trong cuộc thi ngày hôm nay. Nhất thời, những tiếng hò reo vang lên không ngớt. Ở trên đài cao, nhìn đám học trò chiến thắng, Chu Y cũng rất vui mừng. Đến đây thì hết tập 9 phần 2 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.